Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bánh mì cuộn len. Bánh mì này rất là ngon luôn. Bánh này mình làm ăn sáng nè, hay là nhà có khách á, mình làm một ổ bánh mì mình đãi khách cũng rất là tiện nữa. Cô bác, anh chị và các bạn thích thì cùng vào bếp để làm món bánh mì cuộn len này nha. Cái bánh mềm xốp ngon lắm luôn. Ở đây mình đã chuẩn bị là 250g bột mì số 11. Chị em nào ở Nhật thì mình mua cái loại bột mì này, còn không thì mình dùng loại bột mì đa dụng cũng được nha. 100ml sữa tươi không đường, 4g men. Men thì mình xài loại men này, mình dùng là 4g. 50g trái cây khô. Trái cây khô thì mình mua cái loại trái cây ở trong cái gói gì nè. Tí nữa thì mình ngâm nước khoảng 5 phút để cho cái trái cây này nó mềm ra. Một trái trứng gà, 30g đường, 40g sữa đặc, 30g bơ, một tí xíu siêu muối. Thành phần nguyên liệu này thì mình sẽ để dưới đường mô tả để cho cô bác anh chị dễ tham khảo nha. Trước tiên thì mình cho bột vào trong cái tô lớn. Mình cho một trái trứng gà, một tí xíu siêu muối, khoảng 1/4 muỗng cà phê. Đường mình cũng cho vô luôn. Men. Men này thì mình không có cần phải kích hoạt. Sữa đặc mình cũng cho vô luôn. Sữa tươi không đường mình cho vô luôn. Mình trộn tất cả cái phần bột này lại thành một khối nha. Mình cho bột xuống bàn. Đây mình có cái miếng chải bằng silicon đó, cho nên nhồi bột dễ lắm. Nếu không thì cô bác dùng cái mâm cũng được. Mình nhồi bột bằng tay nha. Rửa tay sạch rồi mình nhồi bột. Nếu như nhà mình có máy thì mình nhồi máy thì nó mau hơn. Mình cho bơ vô mình nhồi luôn nha. Lúc đầu mình nhồi thì cái bột này nó hơi dính tay tí. Mình nhồi hồi thì nó mịn lại thì nó không có còn dính tay nữa. Còn nếu như cái bột của mình nó nhão quá thì cô bác anh chị cho thêm tí xíu bột khô vô nha. Còn nếu như nó có khô quá thì mình cho thêm sữa tươi không đường vô nữa cũng được. Tại mình nhồi cho cái khối bột này nó mịn lại. Mình nhồi bột này 10 phút nha. Thì mình cứ đẩy ra rồi mình kéo lại. Mình đẩy ra mình kéo lại gì. Mình cứ lặp đi cái động tác này lại như vậy nè. Mình nhồi cục bột của mình được 5 phút rồi thì mình đập bột nha. Mình đặt xuống với bàn gì. Mình đặt vài cái thì mình nhồi tiếp. Mình cứ lặp đi cái động tác này. Mình đã nhồi 10 phút. Bây giờ bột của mình đã mịn này. Mình kéo mỏng ra gì mà nó không có bị đứt bột á. Như vậy là được nha. Bây giờ thì mình sẽ xoa tròn cái cục bột lại. Mình để đây. Mình lấy cái tô mình úp lên. Mình ủ bột ở đây là 1 tiếng nha. Để cho cái cục bột này nó nở lên gấp đôi á. Bột mình đã ủ 1 tiếng. Thì sau 1 tiếng rồi thì cục bột nó cũng đã nở lên rất là bự luôn. Mình sẽ nhồi lại cục bột thêm một lần nữa. Để cho nó bể hết cái bọt khí ở bên trong á. Giờ mình chia cái bột này ra làm 5 phần. Mình sẽ sa cục bột lại để mình tạo hình bánh nha. Khi mình xoa tròn cái bột này lại rồi thì mình sẽ cho bột nghỉ thêm 5 phút nữa.
Mình để bột nghỉ 5 phút gì á, tí xíu nữa thì mình cán bột á, cái bột nó không có bị co rút lại. Bột nghỉ 5 phút rồi thì mình sẽ đi tạo hình bánh. Mình sẽ cán cái bột này ra, cán ra chiều dài á. Mình cán bột ra rồi thì mình sẽ cho một ít cái phần trái cây khô lên. Chia cái phần trái cây khô này ra làm 5 miếng nha. Phần nửa này thì mình sẽ dùng cái cây dao á để mình cắt. Mình cắt ra từng đường vậy. Mình cắt cho nó mỏng mỏng á, thì tí xíu nữa cái đường len của mình nó sẽ đẹp. Mình cắt phần nửa phần bánh nha. Mình túm lại cái phần trái cây nè, cuốn lên. Mình cuốn xong vậy thì mình sẽ cho vào trong cái khay nướng luôn. Mình tạo hình xong rồi thì bây giờ mình sẽ đậy cái phần bột này lại và mình ủ bột này thêm 30 phút nữa nha. Mình ủ bột lần 2 đã được 30 phút. Bây giờ thì mình sẽ cho một cái trứng gà với một chút xíu sữa tươi. Mình khuấy tan cái lòng trắng với lòng đỏ lại chung với sữa để mình quét lên trên bánh đó. Mình sẽ quét trứng với lại sữa lên trên bánh này và mình đi nướng luôn. Mình quét đều cái phần trứng với sữa nha. Bánh bây giờ nó nở lên rất là bự luôn nè. Cái lò mình đã mở lên trước 10 phút để cho cái lò nó nóng á. Bây giờ thì mình sẽ cho bánh vào nướng luôn. Cái lò mình nó có 3 ngăn thì mình để ngăn ở dưới nè, ngăn thứ 3, ngăn dưới luôn á. Mình nướng ở nhiệt độ là 160 độ C. Mình mở 2 lửa. Mình nướng thời gian là 30 phút. Mình cam nhiệt độ của lò mình nha. Bánh của mình đã nướng 30 phút rồi kìa. Nó vàng luôn. Nó nở lên đầy cái khuôn luôn á. Bây giờ thì mình sẽ lấy bánh ra nha. Wow, nhìn thấy ngon ghê chưa? Rất là đẹp luôn. Thơm ơi là thơm vậy đó. Bánh nguội rồi mình lấy bánh ra. Cái bánh nó rất là mềm luôn. Và bánh mình đã nướng xong. Nhìn cái bánh nè, vàng luôn á. Bánh mềm xốp ngon lắm. Cách làm này cũng rất là dễ nữa. Mình nhồi bột bằng tay, không có cần phải dùng máy gì hết á. Làm cũng nhanh lắm. Cô bác anh chị và các bạn thấy thích thì cùng làm bánh này nha. Ngày cuối tuần thì mình làm món bánh này để cho gia đình mình thưởng thức thì rất là ngon luôn. Mình làm để ăn sáng nè, hay là nhà mình có tiệc á thì mình làm vài cái bánh này nè, mình đãi khách cũng ngon nữa. Cô bác anh chị và các bạn thấy thích thì cùng vào bếp để làm nha. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.